Mỗi xe nó có mỗi cái mã vạch của nó. Nó dùng cấp máy vô mới cài chìa được. Ok, ngắn ghét ok. HiKi insert the key and turn the ignition on. Turn up switch. Turn on. Turn up. Ok, và turn on. Ok. Turn off. Turn on. Turn off. Turn on. Làm go off. Làm go off. Ok. Yeah. Turn up. Turn on. Ok. Ok. Làm ló. Ok. Key number 1 ok. Key number 2. Ok, 2 key ok. Get món này.